Bài ta năm cổ đâu rồi, cho tôi xin lại mảnh đời áo thơ. Bài thơ em đợi em chờ, năm năm mới có bây giờ là anh Trí ơi, kể từ nay anh không còn sợ cô đơn. Bên anh em trọn đời săn sóc yêu thương, buồn vui năm tháng của quê hương vẫn nặng tình thương nhớ. Từ lâu em mong đợi cánh chim yêu bạc dưới dòng đời, chẳng còn ai tương tự tê tái là đây. Giờ bên ta chỉ còn có một mái đình, người mà tôi bỏ quên suốt cuộc đời đau khổ. Nhưng chút ngày còn lại, là người ăn xấu nghe nặng, anh phải tôn thờ suốt cuộc đời anh. Anh Trí mai đình hai gọi tên anh là Hà Ma Cơ. Đổ thành quách quy nghi trầm mặc giữa đêm. Ba em đang hờn trách anh có phải không? Phải mà
anh đã tệ bạc với em suốt một đời con nói gì hơn nữa, đầy đủ lắm rồi, nghe cuộc cương ngộ đau thương. Hàng mặt nữ chỉ là một bút danh mà người đời đã quên đi cái nguồn thân đã cạn. Khi anh không còn ta tồn dần trăng sáng, khi anh đã là phen nhân kiếm sống ở tận Bách Diệt là cái tên nguyện động trí của anh, cái tên mà em đã bỏ quên đem vào hồn tính cất giữ. Ngày xưa em đợi em chờ tặng tử, bây giờ nói tiếng yêu em. Rồi đã đi. Alo, Hương ơi, cho mời hát bài buồn trong cái mẹ với anh mời đi. Có gì vui, nhưng mà...